Xin chào tất cả các bạn. Thì mình vừa kết thúc năm học năm thứ 2 của mình một vài ngày trước xong, và bây giờ mình đang chuẩn bị đóng đồ đi về nhà. Đây là hiện trạng phòng của mình trong quá trình đóng đồ. Gây rợn quá thì thôi. Xin lỗi Nanako. Ok, vậy là mình đã cuộn gói xong tất cả những quần áo mình muốn bỏ vào chiếc vali ở đây. Ok, những cái thứ quần áo nặng nhất, to nhất mình ở dưới. Và tiếp theo đến một mục không thể nào mà thiếu được, đó chính là mục đồ người nhà nhờ mua hộ. Ở đây toàn nước gội đầu, kem đánh răng, các sữa tắm, toàn những thứ rất là nặng ấy, thế là mình phải để ở phía dưới. Oh my god, để nó bây giờ. Đó, để này nè. Rồi, sau đấy mình sẽ tiếp tục chồng quần áo lên. Okay. I can't do this. I can't, just can't. Được em ạ. Rồi. Nhiều đồ không nhở? Ôi giời ơi, tôi ơi, mình bị điên rồi. Ok, xem nào. Làm nào vậy? Giờ chỉ có ấn và kéo thôi. Rồi ơi. Rồi. Nào. Say you broke my heart. Mong là vừa đi mà, trời ơi. Oh my god! Trời ơi! Thời khắc thiêng liêng, cái thời khắc mà hai cái khóa kéo nó chạm vào với nhau. Oh my god! Cuối cùng nó cũng vừa. Không thể tin được, trời ơi. Bây giờ sẽ đến tiết mục cần vali. Rồi sau đó xách vali lên để xem là nó có đủ 50 pound chưa. Ui, đúng 50 pound luôn này. Trời ơi, mình đóng đồ khéo quá đi. Oh, perfect. Next closest team, just moments ago, Megan Rapinoe. Ridiculous. Congratulations. Back-to-back World Cup champs. You said it. This is 34 years old today. this feeling. I don't think I can. It's unbelievable. Just to know all of the people in our group that put in so much work. Obviously the players. We have all our friends and family here. It's like, it's surreal. I don't know how to feel right now. It's ridiculous. I want you to make like a speech or something. Again, keep in mind the level of expectation that the U.S. players have. What about the goaltender? Strong, powerful. Can you even imagine? So they're the first team to win 4 times. Yes. That's so cool.
lại là mình đây. Hiện tại mình đang ở nhà bạn mình. Và ngày mai mình sẽ đi đến chỗ thực tập. Và một vài hôm trước, vé máy bay của mình vừa bị hủy xong. Có quá nhiều sự kiện đã xảy ra trong một vài ngày vừa rồi. Bây giờ mình đang ở chỗ thực tập của mình. Bây giờ là mình đã ở đây được hơn 1 tuần rồi. Và 2 ngày nữa là mình sẽ ra sân bay để về nhà. Đây là mùa hè của mình. In a snapshot. Trời ơi, trông có bừa bộn không? Trời má, gọi là một buổi sáng giông bão. Cuối cùng mình đã cầm được boarding pass trên tay. Sau khi mình nhận được email là chuyến bay của mình bị hủy. Và cô ở chỗ thực tập của mình, cô còn đưa mình đến đây nữa. Nice. Trời ơi, cô ấy tốt bụng vãi cả đấy. Mình không biết là người ta có cho mình lên máy bay với cái đống hành lý nó quá là nhiều, quá là excessive như thế này không? Finger cross, mong là người ta sẽ cho qua. Chào mừng các bạn đến với tiết mục recap lại buổi sáng bão tố của Phương Nguyên. Ngày hôm nay lúc 1 giờ sáng mình nhận được tin nhắn chuyến bay đầu tiên của mình đi đến Chicago đã bị hủy. Và nếu như mà mình không bay được đến Chicago thì tức nghĩa là mình sẽ không bay đến Hàn Quốc và không về nhà. Tóm lại là nó sẽ có rất nhiều vấn đề sau nếu mà cái chuyến bay nó bị hủy. Và kiểu 6 giờ sáng là giờ của chuyến bay, tức nghĩa là 5 tiếng trước khi giờ khởi hành thì mình biết được cái thông tin này. Rồi mình còn chưa đóng đồ xong nên mình ngồi vật vã đến 3 giờ cố gắng gọi cho customer service của American Airlines. Không một ai bắt máy cả. Mình đi ngủ 1 tiếng, 4 giờ sáng mình dậy. Thế xong đấy vẫn cố gắng gọi cho American Airlines, vẫn không có ai bắt máy. Thế là mình quyết định đi ra sân bay để xem là flyer agency để có giúp gì mình không. Là may mà người ta đổi cho mình vé sang của bay cùng với cả United. Thế nhưng mà vì bay với cả United là mình phải trả thêm 70 đô tiền hành lý ký gửi. Ôi mẹ ơi, xót tiền vãi. Nhưng mà American Airlines bảo là nó sẽ hoàn lại trả tiền cho mình nếu mà mình chụp ảnh cái hóa đơn và gửi cho nó. Mong là nó sẽ trả tiền cho mình. Thế xong đấy, hành lý của mình một cái bị quá cân mất 1,5 pound và một cái bị quá cân mất 5 pound. Thế là mình kiểu lấy bớt đồ ra. Bây giờ nhìn đống hành lý xách tay của mình này, kiểu rồi ôi, nó phồng, nó to, nó nặng kinh khủng. Cái xe đẩy này là cứu tỉnh ngày hôm nay. Và đây, tóm lại là kiểu người bù xù, đồ thì một lô một lớp ra. Xong rồi kiểu tay xách nách mang, mẹ ơi nặng vãi. Xong kiểu mình kiểu qua việc người khác đánh giá mình cầm cái túi xong mình cứ kéo lê trên cái sàn sân bay thì nó nặng quá mà chẳng có sức gì cả, chưa ăn uống gì. Và ban đầu kế hoạch của mình là định layover ở Chicago 6 tiếng để đi chơi. Nhưng mà tại vì hành lý nặng quá, xong còn mệt nữa, chẳng muốn đi đâu cả. Thế thôi ngồi đây. Mình định xem Produce 101. Thế bạn mình bảo là xem nhưng mà không được kể gì với nó. Mà nếu mà xem không được kể gì với nó thì xem làm cái gì. Thế nên thôi, mình sẽ ngồi đọc sách. Đó, một buổi sáng mà bây giờ mới có mấy giờ? 8-9 rưỡi, mình chỉ cần là 8 rưỡi ở đây. 8 rưỡi sáng nó có bao nhiêu việc xảy ra thế rồi. Wow, what a morning. Bay hôm nay có 3 chuyến, mình nhìn cái đống boarding pass này. Nếu mỗi tờ boarding pass này là 100 đô. Thử tưởng tượng xem mình hệ giàu như nào. Sự làm boarding pass phải 2 cái bánh bao 5 đô hơn 100.000. Và thôi, bữa cuối ở đây ăn cho sảng háng một tí. Các bạn đoán xem lần này mình về mình đi máy bay của hãng nào nào? Excuse me. Thank you. Goodbye America. Chúng ta sắp đến nơi rồi. Từ đây, đi đến đây.
ngờ em LB và mình định mua cái mũ này làm quà sinh nhật cho Bi. Mình lấy New York tại vì đấy là thành phố mình thích nhất trong những thành phố mình đã đến ở Mỹ. Đây là bản mặt sau 14 tiếng ngồi máy bay chưa được rửa ráy gì cả. Lần này đi đến Mỹ thì lại đi từ kiểu đã kiểm tra ở sân bay cái chuyến đầu tiên một lần rồi, thế xong rồi là đến cái chuyến đến Chicago thì mình lại phải chuyển từ sảnh nội địa sang sảnh quốc tế. Thế là người ta lại bắt mình lấy đồ, lấy nước, lấy đồ ăn thức uống ra check lại một lần nữa. Thế xong đến Hàn Quốc lúc vào nhập cảnh nó lại bắt check lại một lần nữa, mà Hàn Quốc nó kiểu bị làm sao ấy, nó kiểu làm chặt hơn hay sao ấy. Thế là cái cặp của mình phải đi qua cái máy scan 2 lần liền. Xong rồi sau khi qua cái máy scan thì người ta còn mở hết cả đồ ra, không bắt check bằng tay một nữa ấy. Trời mẹ nghiêm ngặt vãi. Xong rồi lần này mình đi thu lô một bốc đồ chứ. Mình cứ nghĩ là sau 14 tiếng mình cũng cảm thấy kiểu bứt rứt khó chịu lắm, vì mặt mình cứ nhờn dầu mà hóa ra không phải. Ở trên máy bay cảm giác 14 tiếng nó nhanh mãi ấy. Mà mình chả ngủ bao nhiêu. Korean Air thực ra dịch vụ rất tốt nhá, thế nhưng mà mình chỉ ghét cái gia đình mà nó ôn cái hãng này thôi. At Noiba International Airport. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. Mình đã về đến nơi. Trời ơi, cảm giác thật là sao xuyến bồi hồi sau 10 tháng xa cách. Lần này mình về mình không bảo mẹ ra đón, tại vì là mình muốn tặng bất ngờ cho mẹ. Mình đi 3 năm rồi, mà kiểu mình luôn muốn là kiểu về nhà một cách bất chợt mà mẹ không biết ý. Thế là mình bảo là ngày mai mình mới về. Mà tối nay mong là mẹ sẽ bất ngờ, mong là nó sẽ không fail như kiểu cả nhà mình đi ngủ hết và chả có ai xuống mở cửa cho mình, theo mình bị khóa ở bên ngoài. Hoặc là mẹ mình sẽ kiểu về rồi à, kiểu cảm giác kiểu phản ứng rất là hời hợt đấy, thế thì chán lắm. Mà thôi, ít ra phải thử một lần. Tóm lại là mình đã về đến nơi rồi. Và lần này không có ai sang đón mình cả, thế là mình không phải kiểu sốt ruột chờ, cứ đứng thong thả chờ hành lý đi ra rồi gọi taxi đi về nhà thôi. Mà bây giờ phải đi đổ tiền, mình chưa bao giờ mình đổ tiền đấy cả, không biết là tình trạng có tốt không, mong là tốt. Trời, thời tiết mấy Hà Nội hôm này nào? Nóng. Bây giờ Hà Nội đang mưa. Chắc mấy hôm nữa. Bắt đầu không, giờ em mà ra sớm, em mà ra tầm buổi trưa. Ai? Ở đây ra. Yeah, đó là hành trình về nhà của mình. Cảm ơn mọi người đã xem video đến đây và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau. Bye.